Xin chào tất cả các bạn. Và chặng tiếp theo của hành trình sẽ đưa mình đến một vùng núi rất là hẻo lánh, xa xôi ở gần biên giới với Nigeria. Vùng này đã từng là đại bản doanh của phiến quân Boko Haram và hiện nay tình hình an ninh cũng chưa thực sự là đảm bảo 100%. Do vậy mà trước khi đi bọn mình phải đến trạm cảnh sát ở thành phố để hỏi ý kiến xem họ có bật đèn xanh cho mình đi không. Đằng sau mình là cái trạm cảnh sát của thành phố này và họ có những thông tin cập nhật nhất về tình hình an ninh ở những vùng ở xung quanh đây. Và cái địa điểm bọn mình muốn tới là thị trấn Rumski, đó là quê hương của bộ lạc Rapsiki. Và ở đó đương nhiên có rất nhiều trải nghiệm thú vị đang chờ đón chúng ta. Cảnh quan hai bên đường vẫn rất là đẹp, còn là đồi núi rồi sa mạc. Tuy nhiên có một điều nhận thấy rõ là đường đi ở khu vực này là xấu hơn rất nhiều so với những nơi khác. Hai bên đường là những ngôi làng của nhiều bộ lạc khác nhau. Và bây giờ chúng ta sẽ vào thăm một ngôi làng của một bộ lạc. Và một trong những bộ lạc lớn sống hai bên đường đi là bộ lạc Malfa. Và bây giờ chúng ta sẽ có một chuyến thăm ngắn vào ngôi làng của bộ lạc này. Những cái hũ này bộ lạc này tự sản xuất ra và họ dùng để sản xuất bia bằng ngũ cốc và hạt kê. Nhà nào giàu thì có rất nhiều cừu. Gia đình này có vẻ như là khá giả. Tại vì ngoài dê là con vật chủ yếu ở đây họ còn có cả cừu nữa. Đây chúng ta đang xem nhà vệ sinh của họ. Giải quyết nỗi buồn giữa thiên nhiên chỉ có trời và đất chứng kiến, không có ai hết. Ok. Đây là cái hình mà tượng trưng cho vị Chúa để mà người bộ tộc mình họ thờ. This is the god of the recipient you see represented the god of Mafa, and the festival of initiation. The chief is cook the local beer and put in them, and bring the own initial, and drink in them, put in the calabash for everybody, and give the good life, the good luck in the life, and the good benediction in the sacred place here. Hai chị em cõng nhau và trông nhau để bố mẹ đi làm. Cô chị cũng vẫn rất còn nhỏ. Các bạn hãy xem tình cảm hai chị em. Cô chị có vẻ như là đang nựng cậu em hoặc đang dỗ cậu em. Chị gái và em trai bao giờ cũng có một cái tình cảm rất là đặc biệt nữa. Trong toàn bộ hành trình thì đây là đoạn đường có chất lượng xấu nhất. Tại vì đây là vùng biên giới giáp ranh giữa Cameroon và Nigeria. Mới chỉ vài năm trước đây thôi, đây là vùng hoành hành của phiến quân Boko Haram. Do vậy mà chính phủ không chú trọng vào việc đầu tư vào cơ sở hạ tầng ở đây. Cho đến ngày nay thì chính phủ Cameroon cũng chưa thực sự đầu tư nhiều vào cơ sở hạ tầng ở vùng này. Tại vì là khu vực này tình hình an ninh vẫn còn khá là bất ổn. Hiện nay mình đang đứng ở một địa điểm rất là đặc biệt. Phía bên này là Nigeria, bên này là Cameroon và đây không hề có biên giới kiểm soát gì hết. Các bạn hãy hình dung đây là con đường chạy theo biên giới giữa Nigeria và Cameroon. Phía bên trái là Cameroon, bên phải là Nigeria. Và ngay đằng kia, thấp thoáng đằng kia là một cái làng gần nhất ở đây. Và các bạn có thể đi vào đó mà không cần visa. Và có nghĩa là bây giờ mình đi một bước sang bên này là sang Nigeria rồi. Có nghĩa là sang Nigeria. Và quay lại
sang bên kia là Cameroon. Và kia là hai cậu bé người Nigeria. Ở đây người dân bản địa người ta đi lại thoải mái, không cần visa. Chỉ có những địa điểm lớn, những làng lớn thì mới có trạm kiểm soát biên giới thôi. Đây cũng có thể coi là một điểm yếu nếu các bạn thắc mắc là tại sao các phiến quân của Boko Haram có thể đi lại dễ dàng giữa biên giới của các quốc gia như vậy, thì có thể đây là một trong những lý do. Và hiện giờ mình đang đứng ở bên phía Nigeria. Như vậy là mình có thể nói là mình đã tới Nigeria rồi. Đất của Nigeria. Và cho các bạn xem một lần nữa. Đây là Nigeria. Và phía bên kia là Cameroon. From Nigeria to Cameroon. Yes, from Nigeria to Cameroon. Nigeria. Welcome from Nigeria. Thank you. Now you are in Cameroon. Bây giờ lại quay lại Cameroon. Những cái dân sống ở xung quanh đây, họ làm đồng và đang nằm nghỉ ngơi rất là thư thái. Gia đình đang ngồi ăn trưa. Em bé đây đang ăn bột ngô và thịt. Đây là bữa trưa của họ. C'est bon? C'est bon? Très content. Non merci. Non merci. Je mangeais. Họ mời mình ăn nhưng mà mình bảo mình ăn rồi, mình không ăn nữa. Và dọc cái con đường này là biên giới giữa hai nước Cameroon và Nigeria. Đi một đoạn nữa thì các bạn có thể thấy rõ một ngôi làng hiện lên. Đây là ngôi làng lớn đầu tiên phía bên Nigeria hiện lên. Các bạn có thể thấy những ngôi nhà có cái mái bằng tôn trắng trắng ở đằng sau kia. Đó chính là bên Nigeria. Còn bên này người dân Cameroon vẫn lao động hăng say. Đây là một gia đình. Đây là một gia đình đang làm đồng. Cây trồng của họ đây là lạc. Con cái cả những em bé rất là nhỏ cũng đi phụ giúp mẹ làm đồng. Em bé này còn nhỏ nhưng mà làm rất là thông thạo và hăng say. Còn cậu bé rất nhỏ này thì là giúp mẹ và chị nhặt những cái cỏ đã rẫy rồi bỏ đi. Bây giờ mình thử đóng vai một người nông dân ở Cameroon xem công việc đồng áng ở đây như thế nào. Nhìn họ làm thì rất là thành thạo nhưng mà mình làm thì trông rất là gượng gạo và cũng khá là khó khăn chứ không phải đơn giản một chút nào hết. Chậm chạp và khó khăn, không chuyên nghiệp như những cô bé này. Ok, merci. Và bây giờ mình xin nói lời chào tạm biệt các bạn từ Cameroon. Bây giờ mình sẽ sang bên Nigeria để xem là bên đó như thế nào. Mà thôi bây giờ phải quay lại. Thứ nhất là mình không có visa và thứ hai là việc của Cameroon vẫn chưa làm xong. Do vậy mà phải ở lại Cameroon một chút đã. Nếu các bạn tìm kiếm trên Google thì các bạn có thể thấy rất rõ có một con đường chạy dài dọc theo biên giới giữa Cameroon và Nigeria. Con đường đó vẫn thuộc lãnh thổ Cameroon, tuy nhiên nó nằm rất là sát biên giới với Nigeria. Con này còn khá trẻ nhưng đã có rất nhiều con rồi, chắc là khoảng tầm hơn 20 tuổi là cùng.
Trẻ con ở một phía làng ở bên Nigeria, thế bọn mình đã phát quà cho một vài người ở bên Cameroon cũng chạy sang bên này. Rất là hay, không hề có biên giới giữa hai nước và người dân có thể đi lại thoải mái. Những người dân ở những làng xung quanh ở Cameroon và bên Nigeria tụ tập ở đây để xem một vị khách rất là xa xôi đến. Bonjour, bonjour, bonjour. Có thêm một vài phụ nữ nữa tò mò đấy để xem là người lạ này là ai. Ở khu vực này thiên nhiên kiến tạo nên những cái núi đá rất là thú vị. Cái núi đá đằng sau có lẽ là cái núi đá nổi tiếng nhất ở khu vực này. Người dân ở đây chủ yếu là người theo đạo Hồi. Các cô gái này đang lấy nước về dùng. Có lẽ là cả làng chỉ có một cái giếng nước duy nhất này. Ôi, các bạn có nhìn xuống không? Rất là sâu, vô cùng tận luôn. Sau đó họ sẽ dùng sức lừa để vận chuyển những can nước vừa lấy ở giếng về nhà. Đoạn đường tiếp theo sẽ vượt qua những ngôi làng mà phiến quân Boko Haram vẫn kiểm soát. Do vậy tất cả mọi người phải dừng lại để chờ cảnh sát đến hộ tống, chứ không được phép đi độc lập tại vì nguy hiểm quá lớn. Và đến cái chỗ nguy hiểm và nhạy cảm, tất cả những xe phải dừng lại để chờ cảnh sát đến hộ tống đi. Đằng sau mình là cảnh tượng tất cả hành khách xuống đây để chờ xe của khách đến hộ tống để có thể đi tiếp được. Để các bạn có thấy đoàn xe dài, tất cả phải dừng lại hết, không một xe nào được đi tiếp. Phía bên trái này là Nigeria, còn phía bên phải kia là Cameroon. Và ở cả hai bên này đều là đại bản doanh của phiến quân Boko Haram. Đoạn đường rất nguy hiểm và cái rủi ro mà bị bắt cóc, bị tấn công rất là lớn. Do vậy mà bắt buộc phải có hộ tống của cảnh sát. Sau khi được quân đội Cameroon hộ tống khoảng hơn 2 tiếng đồng hồ để tất cả các xe có thể đi qua các ngôi làng nguy hiểm một cách an toàn, thì tất cả các xe đều có thể bắt đầu tiếp tục hành trình của mình. Chúng ta đang vào thăm một khu chợ bản địa. Người dân ở đây là người của bộ lạc Kapsiki. Đây là một loại thuốc lá đặc biệt chỉ có ở vùng này. Theo lời người hướng dẫn kể thì họ sẽ dùng cái loại thuốc này cho vào mũi để hít.
Đây là một loại đá người ta lấy từ sa mạc về. Và người dân dùng cái loại đá này để làm chất natron để nấu nướng. Anggrek này. Đây là món dạ dày bò. Và bên cạnh đó họ còn, đây là có vẻ như là mỡ bò. And catch this and put it in the soup, and the local soup mixed it with the vegetable and eat. Sạp hàng bán cá khô. Cá ở đây có vẻ là một loại thức ăn rất là sẵn và khắp nơi họ bán cá, rất là nhiều loại cá. The local beer one. What is local beer? The white one, because you have the different qualities. The white, the red, and you have the black all. Đây là một loại bia bản địa ở vùng Kapski. Bia này được làm từ kê. Mình bây giờ thử xem nó như thế nào. Wow, rất là chua. Chua chứ không ngon lắm. Có vẻ là không hợp với khẩu vị của người nước ngoài thôi, nhưng mà người dân họ rất thích món ăn này. Các bạn có thấy đằng sau là rất nhiều người tập trung ở đây để uống các loại thức uống này. Mấy quầy hàng liền nhau đến tận đằng kia, các bạn có thể thấy này, mọi người ngồi đây chỉ để uống các loại bia này. Cái động tác vừa xem là họ cho thêm cái gia vị ớt như này vào cái loại bia này uống để tăng thêm hương vị cho vị cay của bia. Oh. Cửa này bán một loại thức ăn nếu mà mình cho các bạn xem ngay bây giờ. Đây là một loại chim non. Có rất nhiều, vô số luôn, cả một cái thùng này đầy ngập chim, không biết họ lấy đâu mà nhiều như vậy. Có thể họ nuôi hoặc là bắt từ thiên nhiên về. Riêng khoản chim cò chắc không dám ăn, nhìn có vẻ không bắt mắt lắm. Càng tiến sâu vào thị trấn Rumski thì chất lượng đường càng xấu. Sau nhiều năm bất ổn bởi sự hoành hành của phiến quân khủng bố Boko Haram, khu vực này dường như bị rơi vào quên lãng, bởi ở đây không có bất kỳ một sự đầu tư nào về cơ sở hạ tầng. Có những đoạn đường gập ghềnh sỏi đá đến mức độ xe không thể leo dốc được mà bắt buộc phải xuống xe. Và mình vừa tới thị trấn Rumski, là một thị trấn sát biên giới với Nigeria, để khám phá những trải nghiệm rất là thú vị ở đây. Và trước khi bắt đầu thì mình muốn giới thiệu với các bạn một chút về khách sạn mình ở. Khách sạn này nằm ngay bên cạnh cái núi, cái biểu tượng của thị trấn Rumski. Và khách sạn này cũng được xây dựng theo cái kiểu nhà của người dân bản địa ở đây.
Khách sạn thì yên tĩnh, đẹp, cảnh quan thì không còn gì để nói, tuyệt vời luôn. Nhưng mà có vẻ như không có khách, mình là người khách duy nhất. Các đường dẫn điện đến thị trấn này rất là bất ổn, do vậy mà họ phải sử dụng một cái biện pháp thứ hai, biện pháp sơ cua là dùng năng lượng mặt trời. Phía đằng sau khách sạn này các bạn có thể thấy đây là một cái đỉnh núi cao nhất ở đây. Như mình đã giới thiệu, đây là cái biểu tượng của cái thị trấn này. Phòng ốc cũng khá rộng rãi và chấp nhận được. Tuy nhiên hiện nay ở đây không có điện mà họ phải dùng năng lượng mặt trời. Như thế cũng rất là may rồi. Cứ có điện là may. Phòng tắm, nước ở đây thì không có như mong muốn. Nước vòi không chảy. Mà họ đã để sẵn cho khách một cái thùng, một cái chậu để dùng dần. Và cũng chỉ được dùng trong cái số nước này thôi, không được dùng quá cũng không có nữa. Và trước khi đến đây mình đã được cảnh báo là thức ăn ở đây là rất khó ăn đối với người nước ngoài. Do vậy mình đã thủ sẵn rất nhiều xoài để ăn trừ bữa, ăn bữa tối. Xoài đây rẻ và rất là ngon. Bonjour. Traditional instrument music. That is the first animal who came to live in this mountain. And then this that is from gazelle. Here that is from tamarin. Xin bật mí với các bạn là không phải vô tình mà ngày nay bọn mình đến đây đâu, mà tại vì hôm nay là một ngày lễ hội rất là nổi tiếng của người bộ lạc ở đây. Cái lễ hội này có rất nhiều tiết mục đặc sắc của người bản địa, và một trong những tiết mục đặc sắc đó là nhảy múa, và đó là một phần không thể thiếu được trong cái đời sống văn hóa của người dân ở đây. Và bây giờ chúng ta sẽ đến thăm một trong những cái tiết mục đó. Bonjour, là những cô gái đi làm đồng về. Bonjour. Ở trên ngọn đồi kia là những người vũ công chuẩn bị tập trung để nhảy múa. Bây giờ chúng ta sẽ sang đó để chuẩn bị xem điệu múa của họ. Các bạn có thể nghe tiếng trống từ bên quả đồi bên này.
Và các bạn thấy điệu nhảy của người bộ lạc này như thế nào? Mình thấy rất là thú vị. Và cũng trên đỉnh của đồi với những cảnh đằng sau rất là đẹp, rất là thơ mộng như thế này, mình sẽ có một ý tưởng. Các bạn hãy nhìn những em bé ra đây để xem một người lạ. Những em nhỏ trông rất là đáng yêu, rất là thích thú khi nhìn thấy mình trong ảnh như này. Và bây giờ sẽ là tiết mục tặng một chút quà cho bọn trẻ con ở đây. Tại chúng rất đáng yêu. Qui veut le cadeau? Colocamos o pé aqui. Que foi o cadeau? Que foi o cadeau? Qui veut le cadeau? Các bạn thấy là trẻ con thì ở đâu cũng rất là nhốn nháo ra vậy, và mấy người phải ra phụ giúp để lấy lại trật tự thì mới có thể phát quà được. Ok. Không thể các bạn ạ, không thể điều khiển được trẻ con ở đâu vậy, rất nhốn nháo, rất là khó. Và một ngày mới ở thị trấn Rumsky bắt đầu, và cái chuyến phiêu lưu của mình ở thị trấn này, ở khu vực này vẫn chưa kết thúc. Ngày hôm nay mình sẽ đưa các bạn đi khám phá những trải nghiệm rất là thú vị mới nữa ở đây. Đây là tụi trẻ em ở một cái làng ngay bên cạnh khách sạn của mình ở. Và các bạn có biết tại sao sáng nay mình dậy và bọn trẻ con nó nhìn thấy và nó chào đón như vậy không? Tại vì tối hôm qua khi đến đây thì mang cho chúng một chút quà.
Và bây giờ chúng vẫn nhớ, và khi mà nhìn thấy mình đi dạo xung quanh khách sạn này thì chúng hò hét và có những một cái kiểu như là biết ơn, chào đón, biết ơn, hát những bài hát của tiếng bản địa để cảm ơn và chào mừng. Ẩn sâu trong những ngôi làng trên những dãy núi ở vùng núi rất là hẻo lánh như này là một nhân vật rất thú vị, một nét văn hóa rất đặc trưng của người dân Rapsiki, của người bộ lạc Rapsiki. Và bây giờ chúng ta hãy đến để tìm hiểu. Và xin giới thiệu với các bạn, đây là một vị thầy bói bằng cua. Okay. The witch doctor for work in the office of witch doctor. Đây là phòng làm việc của vị thầy bói này. The traditional medicine all here. And the witch doctor. Ngoài những cái loại thảo dược thì ở đây còn có rất nhiều đầu động vật, có cả đầu khỉ nữa. Nang jubal na Tukang. Zaman takut kesana nanti. Kulaga. Mungkin dah mereka. Ayah. Oh, huang farway. Kaya kung bro, bunga potong lai. Kaya kung bro. Apa tu? Lezai, gimana bro? Jafar saja. Và trên tường đằng sau này là một cái da rắn. Buffalo. Buffalo. À, còn đây là da của trâu. Và bên cạnh đó là đây là con dơi. Dokter yang aku suka bahasa ada. Việc bói toán thì chắc là không còn xa lạ gì với người Việt của chúng ta. Tuy nhiên có lẽ đây là lần đầu tiên cả mình nữa và có cả các bạn được xem một người bói bằng cua. Chúng ta đang theo dõi toàn bộ quá trình thủ tục bói của thầy bói bằng cua này. Đây có thể là một linh vật sừng của linh dương. Telah kena yang kesini, ada si kayaknya sekitar tu seni guna bagus. Dan syarah kedua. Baru? Anda tengok kau. Even tanya tu. This calabash represent you. Yes. Nyata zirendanya zinda. This is your travel you doing now. Nyata seninya mendesana sekesalana. This is your project you have, your objective. Nyanya suna karashi karasa zubure ngayok ndi nga shi bekara ngaundere shi bekara nyaka zagwa. Okay, this is represented is the world continent, including Africa, Europe, Asia, all. And this is the capital of Cameroon, Yaoundé, and this is Anouda, a city of Cameroon and Rumski and all Kapski area where we are now. Okay. Yeah. Bapta nabi. Hana ya takawa kasra, hana ya taka, usuku ituwa, kan utuku ka zedi taka kana kan hadiwa, tam tokona, tawawara, wawa ka na zedi ti iwa hana shina, ka gandan da zaka shaba kungwanda, ka zitungwanya, ka ziziran da pete,
kasih apa musuh demi gila zentana mukir demi kezemu gila nak wawak yo handaya zengat cidi na fat kana karya gzuten dana tai na gzarata kana wawak handaya skan bitike iwu tai yana Now, they translate to the crab. You are all question you ask us. You are project. You are traveling. You are objective. All he translate to the crab. So we wait the answer some minutes. Ok. Có nghĩa là tất cả những cái câu hỏi, tất cả những nguyện ước thì thầy bói này đã truyền lại cho con cua. Và bây giờ chúng ta sẽ chờ xem là cái hành động con cua như thế nào, cái chuyển động của nó ra sao. Thì từ đó và căn cứ vào đó thì thầy bói sẽ đọc được những kết quả. The crab. If the crab told him is okay, and he open. Voilà. Okay. Now he open. Kita dalam semua bagus ke bahasa. uwe naranda Huh? uwe naranda wanya neris kamanda Decide to first answer. You are traveling now. The objective for your traveling you doing now is good project. After you are traveling in Africa, if you back at house, you have the good result for your traveling you doing now. Good result. Yes, good result, and you will be very happy because your life will change. Yeah. All things will change for you. Positive. Clean. Decide. Beng wanya You see here, no danger for you. No danger in your traveling. All well. Yeah. kenal You see, and after you will have the big objective for your the fruit from your traveling. We will changing your life. Will change. You find the lot of fortune. Yeah, fortune. Yes. Big fortune for you, and you will become a big person in your life in the future. Oh. Because you work hard, and after you take the edge, and more fortune for you. Good retreat. Because you work a man. Yeah. Và các bạn thấy lời phán của thầy bói cua này như thế nào ạ? Mình sẽ thành một người nổi tiếng và sẽ có những thành quả và chưa bao giờ từng có trong cuộc sống. Các bạn thấy thế nào ạ? Và trước khi tạm biệt thầy bói cua này thì là thầy bói sẽ làm một cái động tác để chúc may mắn. Pati sebenarnya kena. Voilà. Usah kalau jauh rana. Oui. Pet cara satu ke vosne. Indera sana te ke vosne pet. Ya wa jauh rana usah. Usah ku jauh rana. Và như vậy là chúng ta vừa theo dõi toàn bộ quá trình xem bói bằng cua của một vị thầy bói rất đặc biệt ở vùng núi này. Không biết các bạn như thế nào nhưng mình cảm thấy rất là lý thú tại vì tìm hiểu một cái điều nét rất đặc trưng ở đây không phải ở đâu cũng có được, đúng không ạ? Trẻ con sợ khi thấy một người lạ, một người da không đen. Nhà này đang chuẩn bị giết dê.
Problema telefonnya apa punya? Như vừa giới thiệu các bạn thì gia đình này chuẩn bị giết một con dê để làm thịt. Và trước khi giết đi thì là phải nhờ thầy bói can thiệp một chút. Phải để gọi là làm cái lễ để siêu thoát cho con dê này. You try now. Và vị thầy bói này cũng đóng luôn vai trò giết dê cho người dân ở đây. Và cảnh đó mình xin dừng quay. Các bạn có thể thấy trong một thời gian rất là ngắn thời tiết có thể thay đổi đột ngột. Bây giờ sương mù kéo lên đây rất là dày. Và thời tiết trở nên rất là lạnh. Đây không phải một điều quá ngạc nhiên tại vì bây giờ chúng ta đang ở trên vùng núi cao. Sau khi giết thịt dê xong thì họ treo thịt đến đây để ăn dần. Họ vừa giết và họ nấu ngay. Cả nhà đang ngồi ăn. Người dân đây họ nuôi rất nhiều động vật, do vậy mà việc ăn thịt là một điều rất là bình thường. Họ không thiếu thịt ở đây. Gia đình cô này có 1, 2, 3, 4, 5 con tất cả, rất nhiều con. Cái bé này rất nhỏ nhưng mà ăn cũng rất là thông thạo rồi. Bên ngoài trời đang mưa rất là to. Hiện nay mình đang ngồi sưởi ấm bên cạnh cái bếp củi cùng một vài cô gái châu Phi. Nấu cơm bằng bếp củi là bao giờ cơm cũng là ngon nhất, rất là ăn cháy, tuyệt vời. Bây giờ nghĩ lại rất là thèm những cái cảnh như vậy, thèm cơm cháy. Các em bé ngồi mút kẹo rất là ngon lành và đáng yêu nữa. Bếp lửa cháy bập bùng. Bên cạnh là những người ngồi sưởi ấm. Bên ngoài trời mưa rất là to, khói mịt mù. Và kể cả cái mái của cái bếp này cũng bị thủng lỗ chỗ, bị dột mưa. Những em bé để đến nướng cái gan của cừu trên lửa, sau đó thì Lan sẽ ăn.
Và như vậy là 2 ngày phiêu lưu của mình ở thị trấn Rumsky, một thị trấn rất là xa xôi cách trở ở miền Bắc Cameroon kết thúc tại đây. Từ bên bếp củi của một nhà bếp ở một ngôi làng trên núi của thị trấn Rumsky ở miền Bắc Cameroon, mình xin gửi chào đến tất cả các bạn và cảm ơn sự theo dõi và ủng hộ của các bạn trong thời gian vừa qua. Hẹn gặp lại các bạn trong những trải nghiệm ở các quốc gia tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.